Chào mừng bạn đến với kênh Thái Sinh Tồn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi hành trình sinh tồn đầy hấp dẫn của chị Lệ giữa núi rừng hoang dã. Sau nhiều ngày nỗ lực, chị đã săn được một con lợn rừng vô cùng giá trị. Toàn bộ số thịt đều được xử lý cẩn thận để tránh lãng phí. Và hôm nay chị bắt đầu chế biến món thịt lợn rừng xông khói. Nhìn màu sắc của từng miếng thịt thôi đã đủ khiến bất kỳ ai cũng phải thèm. Chắc hẳn hương vị sẽ còn hấp dẫn hơn rất nhiều. Để bảo quản nguồn thực phẩm quý giá này, chị Lệ lại nghĩ ra một ý tưởng vô cùng độc đáo. Đó là tận dụng phần đầu lợn để treo và bảo quản thịt xông khói. Tuy nhiên công đoạn này đòi hỏi phải hong khói thật chậm, chỉ cần sơ suất, toàn bộ số thịt có thể hỏng bất cứ lúc nào. Nhưng đó mới chỉ là khởi đầu. Ngay sau đó, chị Lệ tiếp tục thực hiện một kế hoạch còn thú vị hơn. Chiếc bẫy tre được chị dày công chế tạo đã mang về một thành quả khiến ai cũng bất ngờ. Không dừng lại ở đó, với kinh nghiệm săn bắt và đánh cá lâu năm, chị nhanh chóng phát hiện dấu hiệu của đàn cá dưới suối. Một chuyến săn tìm thực phẩm mới lại bắt đầu. Đã đến lúc hành động rồi. Liệu hôm nay chị Lệ sẽ thu hoạch được những gì? Hãy cùng theo dõi đến cuối video nhé. Khi trời vừa hửng sáng, chị Lệ khoác chiếc gùi quen thuộc lên vai, rồi tiến sâu vào khu rừng để tìm kiếm thức ăn. Không phải vì thích vất vả, mà bởi đã hơn 20 ngày kể từ lần săn được con lợn rừng trước. Khoảng thời gian ấy không hề ngắn, nguồn thịt dự trữ vẫn còn, nhưng đã vơi đi đáng kể. Vì vậy chị buộc phải tiếp tục tìm thêm nguồn thực phẩm mới. Việc đầu tiên là tìm một loại dây leo chứa nhiều nước để bổ sung nước và vitamin ngay giữa rừng sâu. Sau đó chị tiếp tục men theo những lối mòn. Chẳng bao lâu, chị phát hiện dấu vết của động vật hoang dã. Chị cẩn thận kiểm tra mùi hương còn sót lại, đồng thời quan sát thật kỹ mặt đất. Những mảnh trái cây bị gặm chính là manh mối quan trọng. Chỉ nhìn qua, chị đã đoán được loài động vật vừa đi qua nơi này, thậm chí còn ước lượng được kích thước của chúng. Đây là thông tin cực kỳ quan trọng để quyết định loại bẫy sẽ được sử dụng, cũng như kích thước của chiếc bẫy. Trong lúc chặt tre, chị luôn giữ sự tập trung cao độ, bởi rừng sâu luôn tiềm ẩn vô số côn trùng và sinh vật nguy hiểm. Chỉ một chút bất cẩn cũng có thể gặp rắc rối. Lần này chị quyết định chế tạo một chiếc bẫy hoàn toàn bằng tre. Trước tiên là chặt đủ số tre cần thiết, sau đó cắt chúng thành từng đoạn đúng kích thước. Những đoạn tre sau khi cắt xong đều được xử lý vô cùng cẩn thận. Tiếp đó chị chẻ tre thành hàng loạt nan mỏng, rồi tỉ mỉ gọt sạch từng mắt tre để việc đan được dễ dàng hơn. Chỉ nhìn số lượng nan tre thôi cũng đủ hiểu lần này chị Lệ đang chuẩn bị chế tạo một chiếc lồng bẫy cỡ lớn. Việc đan tre nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng đòi hỏi sự khéo léo trong từng nút đan. Với kinh nghiệm tích lũy sau nhiều năm sinh tồn, đây gần như chỉ là chuyện quá quen thuộc. Chẳng mất bao lâu, phần đáy của chiếc lồng đã dần hiện rõ. Sau khi cố định chắc chắn bằng dây leo, chị tiếp tục dựng các thanh tre cong lên khung. Từng thanh được căn chỉnh vô cùng chính xác. Đây chính là bộ khung chịu lực của cả chiếc lồng. Khi khung đã hoàn thiện, những nan tre còn lại được luồn lần lượt vào, đan xen liên tục, từng bước tạo thành một chiếc lồng cực kỳ chắc chắn. Sau khi hoàn thiện phần thân, ai cũng phải công nhận tay nghề của chị Lệ quá xuất sắc. Chiếc lồng trông rất chuyên nghiệp. Tuy nhiên, vẫn còn một công đoạn rất quan trọng, đó là hoàn thiện hai đầu của chiếc lồng. Đầu phía trước khá đơn giản, chỉ cần lắp khít rồi cố định thật chắc bằng dây leo. Trong khi đó phần phía sau lại là nơi quyết định thành bại của chiếc bẫy. Chị phải lắp thêm cơ cấu kích hoạt cực kỳ tinh tế. Chỉ cần con mồi chạm nhẹ, toàn bộ hệ thống sẽ lập tức hoạt động. Trước tiên chị san phẳng mặt đất để đặt chiếc lồng vào đúng vị trí, sau đó căn chỉnh thật cẩn thận. Một thân cây non được uốn cong để tạo lực bật cho chiếc bẫy. Khi mọi thứ đã cố định, dây leo được nối với cơ cấu khóa bên trong, đầu còn lại buộc thẳng lên cánh cửa của chiếc lồng. Giờ thì hãy xem kết quả. Có thể thấy, cơ cấu hoạt động cực kỳ nhạy bén. Chỉ cần con vật bước vào và chạm vào cần kích hoạt, hệ thống sẽ mất cân bằng ngay lập tức. Lực đàn hồi sẽ kéo cánh cửa sập xuống, khiến con mồi bị nhốt bên trong không thể thoát ra. Sau khi thử nghiệm thành công, chị còn dùng rất nhiều lá cây để ngụy trang chiếc lồng, chỉ trừ lại duy nhất phần cửa ra vào, để tránh làm con mồi nghi ngờ. Hai bên còn được chắn bằng cành cây. Khi động vật đi ngang qua nơi này, gần như chỉ còn một lối duy nhất là tiến vào chiếc lồng. Bên trong còn đặt thêm trái cây rừng làm mồi nhử. Điều này sẽ tăng đáng kể khả năng bẫy thành công. Dù vậy, kết quả cuối cùng vẫn còn phải chờ thời gian trả lời. Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua. Trong lúc chờ bẫy phát huy tác dụng, chị Lệ phát hiện một cây đầy trái chín. Đây đúng là món quà của thiên nhiên, không chỉ giàu vitamin mà còn có vị ngọt thanh rất dễ ăn. Đối với người sinh tồn, đây là nguồn thực phẩm vô cùng quý giá. Chị Lệ không chỉ nhặt những quả đã rụng dưới gốc, mà còn đeo gùi leo thẳng lên cây, bởi những quả ở trên cao vừa to hơn vừa chín mọng hơn. Khung cảnh này khiến chị vô cùng phấn khởi. Không chần chừ thêm nữa, chị bắt đầu thu hoạch liên tục. Nếu bạn yêu thích những hành trình sinh tồn chân thực, những công trình được dựng lên từ đôi bàn tay khéo léo giữa thiên nhiên hoang dã, hãy dành một giây nhấn like, đăng ký kênh Thái Sinh Tồn và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để kênh tiếp tục mang đến nhiều hành trình thú vị và mãn nhãn hơn nữa. Chỉ sau ít phút, chiếc gùi đã đầy ắp trái cây. Thu hoạch hôm nay thật sự khiến ai cũng phải ghen tị. Khi trở về nơi trú ẩn, trên giàn bếp vẫn còn những ống tre đang hun thịt. Có lẽ lượng thịt dự trữ vẫn còn đủ dùng thêm vài ngày. Còn lúc này, chị quyết định thưởng thức thành quả vừa hái được. Một bữa ăn nhẹ giữa thiên nhiên thật thư thái. Loại quả này tuy rất ngon, nhưng phần hạt lại khá lớn, nên phần thịt quả không nhiều, chỉ vài quả thôi, đã nhanh chóng biến mất trong chốc lát. Điều chị chưa hề biết là chiếc bẫy ngoài kia có lẽ đã mang đến bất ngờ.
Sau hơn 5 tiếng chờ đợi, chị Lệ quyết định quay lại kiểm tra chiếc bẫy, hy vọng hôm nay sẽ có một thành quả xứng đáng. Từng bước tiến lên, khi đến gần chiếc lồng tre, gương mặt chị bỗng rạng rỡ, bởi cánh cửa bẫy đã hoàn toàn khép lại. Nhìn thấy dấu hiệu này, chị lập tức bước nhanh tới, nhanh tay gạt hết lớp lá ngụy trang, rồi cầm chắc cây gậy trong tay, chuẩn bị kiểm tra xem con mồi là gì. Thật không thể tin được, bên trong lại là một con nhím rừng rất lớn. Đây đúng là chiến lợi phẩm giá trị. Loài vật này thường ẩn mình trong hang đá hoặc hốc đất, có thể bắt được nó quả thật không hề dễ. Có lẽ hôm nay cả may mắn lẫn kinh nghiệm đều đứng về phía chị. Tuy nhiên bộ gai sắc nhọn của nó khiến việc mang về vô cùng nguy hiểm. Vì thế chị nghĩ ra một cách rất an toàn, đó là mang luôn cả chiếc lồng về nơi trú ẩn. Dù hơi vất vả, nhưng đổi lại sẽ không lo bị những chiếc gai đâm trúng. Đến đây, nếu bạn vẫn đang theo dõi video thì chắc chắn bạn cũng yêu thích những nội dung về sinh tồn và khám phá thiên nhiên giống như chúng mình. Hãy nhấn like, đăng ký kênh Thái Sinh Tồn và bật chuông thông báo để luôn là người đầu tiên đồng hành trong những chuyến phiêu lưu mới. Đừng quên để lại bình luận chia sẻ khoảnh khắc mà bạn ấn tượng nhất nhé. Cuối cùng, chị Lệ cũng đưa được con nhím về nơi trú ẩn một cách an toàn. Chị cẩn thận tháo vài thanh tre trên chiếc lồng. Lúc này hình dáng thật của con nhím mới hiện ra rõ ràng. Đây đúng là một con nhím có kích thước khá lớn. Điều thú vị là chị còn mang theo rất nhiều củ sắn để làm thức ăn cho nó. Có lẽ chị đang tính nuôi thuần hóa con nhím này chăng? Chẳng mấy chốc, một ngày mới lại bắt đầu. Ngay từ sáng sớm, chị Lệ đã tất bật làm việc, tận dụng số tre còn dư sau khi đan chiếc lồng lớn. Chị tiếp tục đan thêm một chiếc lồng mới với nhiều khe hở hơn. Tay nghề đan lát của chị thật sự rất điêu luyện, chỉ nhìn thôi cũng đủ thấy chiếc lồng vô cùng chắc chắn. Nhưng mục đích thật sự của chiếc lồng này vẫn còn là một bí ẩn. Sau khi gia cố thêm một vòng tre dày ở phần miệng lồng, chị bắt đầu siết chặt toàn bộ khung lồng. Thành phẩm cuối cùng trông rất đẹp mắt, quả thật rất ấn tượng. Thế nhưng chị Lệ vẫn chưa có ý định nghỉ ngơi. Chị tiếp tục chế tạo một mũi tên bằng tre, sau đó dương cung, bắt đầu buổi luyện tập quen thuộc. Muốn sinh tồn lâu dài giữa thiên nhiên, những kỹ năng này không thể thiếu. Mũi tên cắm trúng mục tiêu gần như chính xác tuyệt đối. Chị Lệ tỏ ra vô cùng hài lòng. Ngay sau đó, chị mang theo toàn bộ trang bị tiến vào khu rừng. Sau một hồi tìm kiếm, chị bất ngờ dương cung ngắm bắn. Bởi trên cành cây xuất hiện một chú sóc nhỏ, con vật vẫn vô tư mà không hề biết nguy hiểm đang đến gần. Chỉ trong chớp mắt, mọi chuyện đã kết thúc. Con sóc đã bị mũi tên của chị bắn trúng chính xác, và đó cũng là chiến lợi phẩm đầu tiên trong ngày hôm nay. Tuy nhiên sau đó, chị không tìm thấy thêm con mồi nào khác. Thay vào đó, chị men theo một con suối chưa từng khám phá, rửa mặt cho tỉnh táo, rồi tiếp tục tìm kiếm dọc theo dòng nước. Hy vọng hôm nay sẽ có thêm một bữa cá tươi. Dù sao nơi này chị cũng chưa từng đặt chân tới, và chỉ sau ít phút quan sát, chị đã phát hiện một điều vô cùng thú vị. Ở khu vực nước sâu, có vài con cá lớn đang bơi lội ngay trước mắt. Sau khi quan sát thật kỹ, chị Lệ dương cung và bắt đầu ngắm bắn. Nhưng việc bắn cá dưới nước khó hơn chị nghĩ rất nhiều. Làn nước làm lệch hướng mũi tên, khiến việc bắn chúng gần như không thể. Chị nhanh chóng đổi sang một cách thông minh hơn. Chiếc gùi trên lưng được tận dụng làm bẫy bắt cá. Nó được đặt cố định dưới dòng nước. Tiếp theo chị di chuyển sang bờ suối, dùng đá và cành cây tạo thành một lối dẫn cá. Nhờ vậy đàn cá sẽ khó thoát khỏi khu vực này. Khả năng bắt được cá cũng tăng lên đáng kể. Nếu cung tên không hiệu quả thì vẫn còn một phương án khác. Chị buộc con dao rừng vào đầu một cây gậy dài, biến nó thành một cây lao săn cá cực kỳ sắc bén. Liệu lần này chị có thể chinh phục được đàn cá hay không? Thật bất ngờ, con cá đầu tiên không bị đâm trúng mà lại mắc vào cây lao. Điều đáng nói là kích thước của nó vô cùng lớn. Trong những lần thử tiếp theo, chị Lệ liên tục ra tay. Đáng tiếc nước đã trở nên quá đục, việc đâm cá cũng khó hơn rất nhiều. Thế là chị quyết định đổi chiến thuật. Chiếc rổ lúc này phát huy tác dụng. Quả nhiên, dùng rổ bắt cá hiệu quả hơn hẳn. Những con cá liên tiếp bị gom lại, con nào cũng có kích thước rất đáng nể. Ước tính mỗi con nặng khoảng 3 đến 4 cân. Sau một hồi miệt mài, chiến lợi phẩm thu được thật sự ngoài mong đợi. Toàn bộ số cá được cho vào chiếc gùi, rồi chị nhanh chóng trở về nơi trú ẩn. Đã đến lúc chuẩn bị bữa tối. Việc đầu tiên là nhóm bếp thật lớn, sau đó bắt đầu sơ chế từng con cá. Mọi nguyên liệu đều được làm sạch cẩn thận. 2 con cá lớn được đưa lên giàn để hun khói, nhưng điều bất ngờ vẫn chưa dừng lại. Một con chuột rừng khá lớn cũng được chị sơ chế rồi treo lên hun khói cùng. Riêng con cá nhỏ nhất được cắt thành từng khúc để nấu canh, kết hợp với nhiều loại rau rừng tươi. Một bữa ăn vừa có thịt vừa có rau, đồng thời còn giúp khử mùi tanh của cá rất hiệu quả. Quả thật chị Lệ rất biết cách tận hưởng thành quả lao động. Trong lúc chờ thức ăn chín, nếu bạn yêu thích những hành trình sinh tồn chân thực như thế này, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Thái Sinh Tồn và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo nhé. Những mẻ thịt hun khói cũng được lật đều trên bếp. Đây sẽ là nguồn lương thực cho vài ngày sắp tới.
Chẳng bao lâu sau, nồi canh cá cũng bắt đầu sôi nghi ngút, mùi thơm lan tỏa khắp khu rừng khiến ai cũng phải suýt xoa. Sau một ngày lao động vất vả, đây chính là phần thưởng xứng đáng nhất dành cho chị Lệ. Những miếng cá trắng ngần kết hợp cùng rau rừng tươi non, tạo nên một bữa ăn vô cùng hấp dẫn, không chỉ ngon miệng mà còn bổ sung năng lượng cho những ngày tiếp theo. Trong lúc thưởng thức bữa tối, chị Lệ cũng không quên kiểm tra những mẻ thịt đang hun khói. Nhờ được hong bằng lửa nhỏ suốt nhiều giờ, từng miếng thịt dần chuyển sang màu vàng óng rất đẹp mắt. Đây là cách bảo quản thực phẩm cực kỳ hiệu quả, giúp thịt có thể sử dụng trong nhiều ngày. Đối với cuộc sống giữa rừng sâu, nguồn lương thực dự trữ luôn đóng vai trò vô cùng quan trọng. Khi màn đêm dần buông xuống, ngọn lửa trước căn chòi vẫn cháy bập bùng. Sau một ngày đầy thử thách, chị Lệ đã thu về rất nhiều thành quả đáng giá, từ việc chế tạo chiếc bẫy tre khổng lồ, bắt được con nhím rừng quý hiếm, cho đến săn được cá tươi giữa dòng suối. Tất cả đều cho thấy kinh nghiệm sinh tồn đáng nể của chị. Mỗi thử thách đều được vượt qua bằng sự kiên trì và khéo léo, và chắc chắn những hành trình phía trước sẽ còn hấp dẫn hơn nữa. Theo bạn, đâu là khoảnh khắc ấn tượng nhất trong video ngày hôm nay? Hãy để lại bình luận để cùng chia sẻ cảm nhận với mọi người nhé. Nếu yêu thích những hành trình sinh tồn chân thực giữa thiên nhiên, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Thái Sinh Tồn và bật chuông thông báo để đồng hành cùng chúng mình trong những video tiếp theo. Chị Lệ còn cẩn thận nhóm thêm một đống lửa ngay trước chuồng nuôi để giữ ấm cho đàn dê trong đêm lạnh giữa núi rừng. Sự chu đáo của chị khiến ai xem cũng không khỏi bất ngờ. Cảm nhận được hơi ấm từ ngọn lửa, đàn dê cũng trở nên bình tĩnh và thoải mái hơn. Sau một đêm nghỉ ngơi trọn vẹn, sáng sớm chị Lệ lại đeo chiếc gùi quen thuộc lên vai. Hôm nay chị tiếp tục vào rừng để kiểm tra các chiếc bẫy, đồng thời tìm thêm nguồn thực phẩm mới cho những ngày tới. Men theo những lối mòn giữa rừng sâu, chị nhanh chóng phát hiện nhiều dấu vết của động vật hoang dã. Chị cẩn thận nhặt một ít đất lên để kiểm tra, rồi tiếp tục quan sát những dấu vết còn sót lại trên mặt đất. Tất cả đều còn rất mới. Điều đó chứng tỏ đàn thú vừa kiếm ăn tại đây trong đêm qua. Không bỏ lỡ cơ hội hiếm có này, chị lập tức bắt tay chuẩn bị nguyên liệu. Một chiếc bẫy thòng lọng đàn hồi nhanh chóng được bố trí. Đây là kiểu bẫy khá hiệu quả, đặc biệt với những loài thú thường đi theo lối mòn. Tuy vậy, nếu gặp con mồi quá lớn thì dây leo vẫn có thể bị cắn đứt. Sau khi hoàn tất chiếc bẫy, chị còn đặt thêm vài loại quả rừng để làm mồi nhử, rồi tiếp tục tiến sâu hơn vào khu rừng. Khoảng nửa giờ sau, một tiếng động lạ bất ngờ vang lên giữa những bụi cây. Chị Lệ lập tức bước thật nhẹ, âm thầm lần theo hướng phát ra tiếng động. Sau vài phút tìm kiếm, một bất ngờ lớn đã xuất hiện trước mắt chị. Đó là một tổ trứng gà rừng. Có lẽ tiếng động lúc nãy chính là do gà mẹ tạo ra, nhưng lúc này nó đã nhanh chóng bay đi mất. Điều còn lại là một tổ trứng vô cùng giá trị, ước chừng có gần 10 quả. Giữa thiên nhiên hoang dã, đây là nguồn thực phẩm cực kỳ quý hiếm, thậm chí còn đáng giá hơn nhiều loại thịt săn được. Chị Lệ cẩn thận thu toàn bộ số trứng mang về. Hành trình phía trước vẫn còn rất nhiều điều bất ngờ đang chờ đón. Vì vậy các bạn đừng vội rời video nhé. Đồng thời hãy nhấn like, đăng ký kênh Thái Sinh Tồn và bật chuông thông báo để tiếp thêm động lực cho đội ngũ thực hiện. Sự đồng hành của các bạn sẽ giúp kênh mang đến ngày càng nhiều video sinh tồn chất lượng và hấp dẫn hơn. Sau đó chị tiếp tục đi đến khu vực dưới chân vách đá. Nơi đây có một chiếc bẫy hố sâu. Đã nhiều ngày trôi qua mà vẫn chưa có kết quả, nhưng hôm nay tình hình đã khác. Chiếc bẫy rõ ràng đã bị kích hoạt. Do bên trong khá tối nên chị chưa thể nhìn rõ. Chị bình tĩnh quan sát, rồi tháo thanh chắn phía trên trước khi kiểm tra. Sau đó từ từ nhìn xuống đáy hố. Thật không thể tin nổi, bên dưới là một con lợn rừng khá lớn. Kích thước của nó thực sự rất ấn tượng. Có điều nó đã khá kiệt sức, có lẽ đã mắc bẫy từ 2 ngày trước, nên gần như không còn đủ sức để chống trả. Đây đúng là một thành quả ngoài mong đợi. Cuối cùng con lợn rừng cũng không thể thoát khỏi đôi tay của chị Lệ. Chị nhanh chóng khống chế rồi buộc chặt nó lại, sau đó vác lên vai một cách đầy mạnh mẽ, rồi bắt đầu quay trở về nơi trú ẩn. Phải công nhận rằng thể lực của chị thật đáng nể, bởi con lợn rừng này có kích thước không hề nhỏ. Ước tính nó nặng khoảng 60 đến 70 kg. Liệu nó sẽ trở thành mẻ thịt hun khói tiếp theo hay được nuôi lại? Ít nhất ở thời điểm hiện tại, chị vẫn chưa vội đưa ra quyết định. Việc cần làm trước mắt là buộc cố định con vật thật chắc chắn, rồi đặt nó bên cạnh khu trú ẩn để tiếp tục theo dõi. Hành trình hôm nay xin được khép lại tại đây. Nếu bạn cảm thấy video mang lại những phút giây giải trí thú vị và những trải nghiệm hấp dẫn giữa thiên nhiên hoang dã, hãy dành một chút thời gian nhấn like, đăng ký kênh Thái Sinh Tồn và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Đừng quên để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn và cho chúng mình biết bạn muốn xem chủ đề sinh tồn nào trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn sự đồng hành của tất cả các bạn và hẹn gặp lại ở những hành trình đầy kịch tính sắp tới.